Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn thực hiện món gà kho khoai tây rất ngon mà lại đặc biệt nữa. Hương vị và cách nấu vừa lạ vừa quen, chắc chắn cả nhà sẽ thích thú khi bạn nấu món này để đổi vị cho bữa cơm gia đình. Món gà kho quen thuộc sẽ trở nên ngon hơn bao giờ hết. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm món gà kho khoai tây được ngon, các bạn chọn mua gà ta, thịt sẽ có độ dai và ngọt thịt. Con gà này là gà tơ lông vàng, mình mua ở chợ người Hoa ở gần chỗ mình đó. Thịt cũng khá giống gà ta nè. Các bạn dùng hỗn hợp muối, gừng giả nhuyễn và rượu trắng chà đều lên khắp mình gà, bên trong lẫn bên ngoài luôn ha. Rồi các bạn rửa lại cho thật là sạch để ráo nước. Bây giờ mình sẽ cắt gà ra thành từng miếng vừa, cạnh khoảng 3 cm như thế này. Mình cho vào thố khoảng 1 kg thịt gà nè. Cho gia vị ướp vào gồm có nửa muỗng cà phê muối. Mình dùng muối hồng nha. 1 muỗng cà phê bột nêm gà. 1 muỗng canh dầu hào. 1 muỗng canh nước mắm. Nửa muỗng canh đường. Nửa muỗng cà phê bột tỏi. Bạn nào không có bột tỏi thì mình thay thế bằng tỏi tươi cũng được ha. 1/3 muỗng cà phê tiêu. Cuối cùng thì mình cho vào 1 muỗng canh tương ớt. Mình sử dụng tương ớt Chinsu nha các bạn. Loại này mình hay sử dụng vì nó hợp với rất là nhiều món. Lượng tương ớt này sẽ tạo độ cay nhẹ, thấm sâu vào gà rất là ngon. Ngoài ra nó còn góp phần giúp lên màu tươi ngon hơn cho món ăn nữa. Ở Mỹ thì mình mua tương ớt Chinsu trên Amazon rất nhanh và tiện. Link mua sản phẩm mình có để ở dưới phần mô tả của video, các bạn có thể vào tham khảo nha. Trộn đều và mình để ướp ít nhất là 20 phút nha các bạn. Trong lúc chờ cho thịt gà thấm gia vị, mình tiếp tục sơ chế các nguyên liệu thơm, gồm có tỏi nè. Tỏi thì mình dùng 40g, cắt lát ra. Nếu tép nhỏ thì các bạn để nguyên tép và mình đập dập sơ là được ha. Gừng thì mình dùng khoảng 30g, cắt lát dày như thế này. Thêm 1 nhánh hành baro, các bạn cắt lát xéo, có thể thay thế hành baro bằng gốc hành lá cũng được ha các bạn. Chuẩn bị 1 thau nước nè. Cho vào 1 muỗng cà phê muối hòa tan. Rồi mình bào sạch vỏ khoai. Sau đó cắt khoai ra thành từng khối vuông, cạnh khoảng 3 đến 4 cm như thế này. Sau khi cắt xong thì mình cho khoai vô nước muối rửa cho sạch mủ khoai. Rửa lại một lần nữa rồi mình vớt ra rổ cho ráo nước ha. Thịt gà đã ướp được 20 phút rồi. Bây giờ mình bắt đầu kho gà nha các bạn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho tỏi, gừng và hành vào phi thơm nè. Tiếp tục thì mình cho hoa hồi, quế, lá nguyệt quế, xào lên cho ra tinh dầu. Nghe mùi thơm là được rồi đó. Mình tạm cho hương liệu ra đĩa nha. Còn lại dầu trong chảo, mình tiếp tục cho gà vào. Tăng lửa lớn lên, xào đều tay trong 5 phút. Khi thấy gà săn lại như thế này là được rồi. Tiếp theo mình cho vào 300ml nước sôi. Và cho thêm gia vị vào gồm có 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh bột nêm,
nửa muỗng canh đường, trộn đều lên cho tan gia vị. Sau đó thì mình cho toàn bộ hương liệu đã xào thơm lúc nãy vào, gồm có quế, hồi, lá nguyệt quế, tỏi, hành và gừng. Hạ lửa vừa và mình kho khoảng 10 phút ha. Sau đó thì tiếp tục cho khoai tây vào kho cùng. Khi cho khoai vào các bạn nhớ trộn đều lên để cái phần khoai này được thấm sốt kho. Bây giờ thì mình đậy nắp lại và hạ lửa nhỏ. Sau 8 phút thì các bạn mở nắp ha. Cho vào 2 muỗng canh rượu vang trắng nhằm để tạo mùi thơm cho món kho. Nếu mà không có rượu vang trắng thì các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được nha. Tiếp tục kho cho đến khi khoai mềm và phần nước nó rặt lại. Thêm một chút bí quyết nhỏ nha. Ngay lúc này thì mình cho thêm vào 1 muỗng canh tương ớt Chinsu. Tương ớt sẽ giúp món ăn dậy lên vị cay nhẹ nhưng rất đậm và dễ chịu. Có thêm mùi thơm giống như là từ ớt trái đó các bạn, rất là kích thích vị giác. Các bạn có thể thử lại và điều chỉnh một chút theo khẩu vị gia đình nhé. Cuối cùng cho hành tây vào. Trộn đều lên chừng 1 phút sau thì hành vừa chín, mình tắt bếp luôn. Hoàn thành món ăn rồi đó các bạn. Gà kho thơm lừng hấp dẫn lắm các bạn ơi. Mình trình bày ra đĩa và dùng cơm thôi. Thịt gà mềm nè, các gia vị thơm cùng hòa quyện tạo nên mùi thơm rất lạ. Vị mặn ngọt vừa phải, vị cay nhẹ và hương thơm do tương ớt tạo ra rất là dễ ăn, không bị cay nồng nên người ít ăn cay cũng có thể ăn được. Khoai thấm sốt kho, thơm và dẻo mềm rất ngon. Nước sốt có độ sánh nhẹ, chan vào cơm ăn rất là bắt luôn nha. Ngoài ăn với cơm thì các bạn có thể dùng món này với bánh mì nữa cũng ngon. Chúc các bạn làm món gà kho khoai tây thật ngon để đổi vị cho bữa cơm gia đình. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like, đăng ký kênh để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.